Chúng ta biết là chúng ta có cả cái thể xác này, chúng ta có cả cái tâm trí này, chúng ta có trái tim này, chúng ta có đôi bàn tay này, chúng ta có trí tuệ, chúng ta có những cái cảm xúc. Vậy thì chúng ta phải thực hành cả 5 cái điểm này thì chúng ta mới huấn luyện được cho cái con người của chúng ta một cách toàn diện. Xin chào các anh chị và các bạn. Tên tôi là Atma Jyoti, là một người thực hành và giảng dạy yoga cổ điển tổng hợp Sivananda. Chúng ta đã biết rằng bức tranh về yoga rất là rộng lớn, gồm rất nhiều những cái phương pháp, con đường mà chúng ta có thể đi, chúng ta có thể thực hành. Nhưng mà cái con người hiện đại của mình ấy, trong cái cuộc sống ngày nay có quá nhiều thứ phải làm, quá nhiều trách nhiệm phải gánh vác và chúng ta luôn luôn bận rộn. Vậy thì chúng ta sẽ thực hành yoga như thế nào để mang lại nhiều cái lợi ích nhất cho cái cơ thể của mình, cho cái tâm trí của mình và để mình có được một cái đời sống nó khỏe mạnh và bình an. Thì thật tuyệt vời là Sivananda Yoga sẽ chỉ cho chúng ta thực hành 5 điểm sau đây. Yoga cổ điển dạy rằng cơ thể này nó giống như là một phương tiện. Những người thực hành yoga cổ điển, những cái bậc yogi, họ chỉ coi cơ thể này là một cái phương tiện, như là một cái xe. Mà cái xe muốn vận hành tốt thì nó phải cần cái gì? Thứ nhất là nó phải cần được bôi trơn tất cả những cái bộ phận mà cấu tạo nên cái xe này thì nó sẽ luôn luôn vận hành trong một cái trạng thái là tốt nhất. Thì thể dục đúng nó giống như là cái việc bôi trơn cho những cái bộ phận của cái xe. Tức là mình phải biết cách mình vận hành cái cơ thể này cho nó đúng với lại cái cấu trúc giải phẫu và cái chức năng sinh lý của nó, để làm sao tất cả những cái bộ phận cấu tạo nên cái cơ thể này, hoạt động ở trong cái cơ thể này, nó được vận hành một cách tốt nhất, đạt cái hiệu suất cao nhất. Thì đó là thể dục đúng. Trong yoga ấy, thì thể dục đúng nó có nghĩa là những cái tư thế phải đúng ha. Chúng ta phải thực hành được những cái tư thế đúng, gọi là các asana. Thứ hai là hít thở đúng. Hít thở đúng thì nó giống như là cái việc mà mình sạc điện, mình nạp điện vào cái bình điện để cho nó luôn luôn trong tư thế là nó sẵn sàng vận hành. Thì đó là hít thở đúng ha. Chúng ta luôn luôn hít thở. Nhưng mà có đúng hay không á thì phải thử mới biết được, phải kiểm tra mới biết được ha. Chúng ta sẽ có cái bài kiểm tra ở trong một cái bài học khác, buổi học khác về hít thở đúng. Chúng ta sẽ được học chi tiết từng cái điểm này. Hôm nay chúng ta sẽ chỉ nói tổng quan thôi. Ai cũng đang hít thở nhưng mà không biết mình có hít thở đúng hay không. Những người mà không được thực hành yoga hoặc không có hiểu biết về hơi thở thì đều đang hít thở sai, hít thở ngược hoặc là hít thở rất nông, rất cạn. Và chúng ta không sử dụng hết cái hiệu suất làm việc của cái hệ hô hấp của mình. Vậy thì hít thở đúng giống như là nạp điện vào cho cái bình điện của cái xe. Xe mà có bình điện nhưng mà không có điện thì sao? Thì cũng không vận hành được. Thứ ba là thư giãn đúng. Thư giãn đúng thì nó giống như là cái bộ phận tản nhiệt, bộ phận làm mát của cái xe. Chúng ta vận hành cái xe một thời gian thì chúng ta sẽ thấy là nhiệt độ nó sẽ tăng lên và nó sẽ phải có cái bộ phận tản nhiệt, cái bộ phận làm mát cho cái xe để đảm bảo là cái xe nó có thể vận hành trong một cái khoảng thời gian nhất định. Và sau đó thì chúng ta phải cho nó nghỉ ngơi, nó ở trong cái trạng thái hoàn toàn nghỉ ngơi để nó có thể làm mát lại cái động cơ và sau đó nó có thể vận hành tốt hơn. Thì trong cuộc sống hiện đại của mình, chúng ta cứ nghĩ là chúng ta đang thư giãn nhưng mà thực ra là không phải như vậy. Nếu mà các bạn biết cái kiến thức của yoga cổ điển về thư giãn đúng thì các bạn sẽ biết là mình từ xưa đến giờ hầu như là mình chưa thư giãn đâu, mà mình đang rất là lãng phí cái năng lượng của mình. Và cái xe cũng vậy á, nếu mà chúng ta không biết cách cho nó nghỉ ngơi, không trang bị cho nó cái bộ phận tản nhiệt thì nó sẽ cháy máy hoặc là sẽ vận hành một cách ì ạch, không có đạt được cái hiệu suất mong muốn. Điểm thứ tư là ăn uống đúng. Ăn uống đúng thì giống như là việc mình đổ nhiên liệu cho cái xe này.
mỗi một cái xe được thiết kế ra thì nó có một cái loại nhiên liệu nhất định, và việc của mình là mình phải biết được nó sử dụng cái nhiên liệu gì và đổ cho nó đúng cái nhiên liệu đó. Nếu mà cái xe nó sử dụng nhiên liệu này mà mình đổ nhiên liệu kia nó không đúng ấy, thì cái xe nó sẽ không vận hành được. Hoặc là mình đổ cái nhiên liệu mà nó có quá nhiều tạp chất thì nó cũng sẽ gây nên là gì? Nó sẽ ì ạch ra, nó sẽ chết máy ở giữa chừng và nó sẽ làm chậm lại cái cuộc hành trình của mình. Mỗi một ngày mình đang ăn, đang uống vào rất là nhiều thứ cho cái cơ thể này. Và nếu mà mình không biết là mình ăn, mình uống có đúng hay không, thì mình vô tình là mình đưa vào trong cái cơ thể này rất là nhiều những cái thứ không phải là thức ăn, và về lâu về dài nó sẽ gây nên cái tình trạng bệnh tật. Cái ăn uống đúng này, chúng ta chỉ đơn thuần nhìn nó về mặt ăn cho đủ chất và ăn sao cho nó ngon. Nhưng mà trong yoga cổ điển ấy, cái kiến thức về ăn uống đúng nó tinh tế hơn nhiều, nó phong phú hơn nhiều. Chúng ta phải biết cách để chúng ta ăn uống đúng, biết cách để đổ cho nó đúng cái nhiên liệu cho cái xe này để cho nó vận hành. Điểm thứ 5 là tư duy tích cực và thiền định. Đây là cái điểm mà huấn luyện cho cái anh lái xe. Chúng ta đã có một cái xe rất tốt rồi, mọi thứ đều đã sẵn sàng cho cái sự vận hành. Nhưng mà cái người lái xe họ không có cái sự tỉnh táo, họ không có cái sự sáng suốt, không có cái sự điềm tĩnh, và họ cũng không biết là đi từ điểm A đến điểm B là phải đi con đường nào. Họ không hình dung được cái hành trình mà họ phải đi. Thành ra là khi mà họ đi ấy, thì có thể họ sẽ tông vào cái chỗ này, tông vào chỗ kia, có thể là họ sẽ bị lạc đường và sẽ làm cho cái hành trình của mình nó sẽ phải dừng lại, hoặc nó sẽ rất là lâu, nó lấy mất rất nhiều thời gian của mình để mình có thể đi được đến cái đích cuối cùng. Và cái người lái xe này họ không có cái sáng suốt về tâm trí ấy, thì họ cũng sẽ không biết cách để họ bảo vệ cái phương tiện này. Họ sẽ không biết quý cái phương tiện này và họ cứ dùng nó một cách vô tội vạ. Vì vậy mà tư duy tích cực và thiền định sẽ giúp cho cái người lái xe này có được cái sự sáng suốt, có cái sự bình tĩnh, có cái sự cân bằng, để đảm bảo rằng mỗi khi anh ta được giao việc thì anh ta có thể hoàn thành được tốt nhất. Thì đó là 5 điểm của yoga. Vậy thì trong mỗi buổi học của yoga cổ điển tổng hợp ấy mà tôi đang giảng dạy, các học viên đều được thực hành 4 điểm. Đó là thể dục đúng này, hít thở đúng, thư giãn đúng, tư duy tích cực và thiền định. Còn cái điểm thứ 4 là ăn uống đúng ấy, thì học viên được hướng dẫn và về nhà áp dụng vào trong cái đời sống của mình. Chúng ta biết là chúng ta có cả cái thể xác này, chúng ta có cả cái tâm trí này, chúng ta có trái tim này, chúng ta có đôi bàn tay này, chúng ta có trí tuệ, chúng ta có những cái cảm xúc. Vậy thì chúng ta phải thực hành cả 5 cái điểm này thì chúng ta mới huấn luyện được cho cái con người của chúng ta một cách toàn diện. Rất là nhiều bạn đi thực hành yoga, nhưng mà chúng ta chỉ chú tâm vào cái việc thực hành các cái tư thế. Làm sao để chúng ta thực hành những cái tư thế một cách nhanh nhất. Những cái tư thế khó mà chúng ta thực hành được thì chúng ta cảm thấy rất là tự hào về bản thân mình. Nhưng mà nếu không cẩn thận, các bạn sẽ bị lạc đường. Mình thực hành yoga là thông qua cái việc thực hành cái thân này để mình thực hành cái tâm trí. Và cái tâm trí ấy, nó là cái đối tượng mà dẫn dắt cái cuộc đời của mình. Và thông qua cái việc thực hành yoga cổ điển để chúng ta kiểm soát được cái anh tâm trí này, làm sao để cho anh ấy cân bằng, làm sao để cho anh ấy điềm tĩnh. Nhưng mà nếu mà mình chỉ tập trung vào cái việc thực hành các tư thế thì có phải là vô hình chung mình lại hướng cái tâm trí ra bên ngoài, chỉ muốn đạt được cái tư thế đó thôi, mà không cần biết là mình thực hành cái tư thế đó nhằm mục đích gì, nó tác động vào cơ nào, nó tác động vào những cơ quan nội tạng nào, và nó kiểm soát cái tâm trí bằng cách nào. Các bạn hãy thực hành cả 5 cái điểm này và các bạn sẽ thấy cái sự chuyển hóa nó từ từ ở trong thân, ở trong tâm các bạn, mà đến một ngày nào đấy các bạn sẽ ồ lên, sẽ lên ở trong tâm trí của mình, là tại sao mình lại có những cái sự chuyển biến kỳ diệu đến như vậy. Khi mà bạn thực hành yoga ấy, và bạn thấy này, cơ thể của mình mỗi một ngày nó khỏe mạnh hơn, và bạn thấy cái tâm trí của bạn nó cân bằng. Bạn đo lường bằng cách là trước những cái sự việc nó xảy ra ở trong cuộc sống của mình không còn những cái sự dao động thái quá. Ngày xưa mình chưa thực hành yoga thì mình có thể vui quá, mình có thể buồn quá. Nhưng mà sau một thời gian thực hành yoga thì mình thấy là
mình có cái cảm xúc nó cân bằng, mình nhìn mọi thứ nó cân bằng trong cái tổng thể, thì đó là bạn đã tiến bộ rất nhiều ở trong yoga. Yoga nó sẽ chuyển hóa sâu sắc con người của mình, không chỉ là cái hình thể bề ngoài. Trên cái hành trình đó, nó sẽ làm cho cái hình thể của mình sẽ đẹp hơn, sẽ gọn gàng hơn, da dẻ của mình sẽ mịn màng hơn. Nhưng quan trọng hơn là nó chuyển hóa cái tâm trí của mình. Mà tâm trí hầu như là nó điều khiển tất cả mọi mặt trong cái đời sống của mình. Vô cùng tuyệt vời cho chúng ta, những người mà đang sống ở trong một cái thế giới đầy biến động, có thể áp dụng được 5 điểm của yoga này để giúp cho cái cơ thể của mình, cái đời sống của mình nó hạnh phúc hơn, nó an bình hơn. Bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về Sivananda Yoga. Sivananda Yoga không phải là một trường phái yoga mới, mà là một dòng truyền thừa, một tổ chức của cái hệ thống được thành lập nên bởi hai vị sư tổ là thầy Sivananda và thầy Vishnudevananda. Ở đây được thực hành và giảng dạy yoga cổ điển tổng hợp. Hôm trước chúng ta đã nói rồi, yoga cổ điển nhưng mà tổng hợp cả 4 cái con đường này. Vậy thì thầy Sivananda là ai và thầy Vishnudevananda là ai? Thầy Sivananda sinh năm 1887 và mất năm 1963 tại miền Nam Ấn Độ. Sinh thời thầy là một bác sĩ y khoa rất giỏi và chữa bệnh cho người nghèo. Thầy chữa bệnh nhiều năm cho người nghèo và thầy nhận ra rằng bản thân thầy và hệ thống y khoa hiện tại chỉ có thể chữa lành cái thân thể cho con người, không thể chữa cái nguồn gốc của bệnh tật, đó là tâm trí hay còn gọi là tâm bệnh. Và thầy mong muốn mình sẽ phải trở thành người bác sĩ mà vừa chữa được thân bệnh, vừa chữa được tâm bệnh cho những bệnh nhân của mình. Nên là thầy đã tạm dừng cái công việc bác sĩ lại và lên núi Hy Mã Lạp Sơn để tìm thầy học đạo. Và suốt nhiều năm ở trên núi ẩn tu, thầy thực hành cả 4 con đường yoga cổ điển này. Và thầy nhận ra rằng con người hiện đại của mình chỉ cần áp dụng một chút thôi những kiến thức của yoga cổ điển thì đều có thể mang lại những cái lợi lạc vô cùng to lớn cho cái đời sống của họ. Và thế là thầy xuống núi đào tạo những học trò và viết rất nhiều sách. Thầy biết rằng cái thế giới hiện đại này sẽ cần rất nhiều những lời chỉ dẫn của yoga cổ điển, nên là thầy viết bằng tiếng Anh gần 300 cuốn sách bằng tiếng Anh. Và thầy đào tạo rất nhiều đệ tử của mình và gửi các đệ tử đi khắp nơi để truyền bá cái yoga cổ điển này. Một trong những người học trò xuất sắc của thầy đó là thầy Vishnudevananda. Thầy Vishnudevananda sinh năm 1927, mất năm 1993 tại miền Nam của Ấn Độ. Thầy Vishnudevananda đã được người thầy của mình đề cử là giáo sư Hatha Yoga bởi cái tài năng về Hatha Yoga của thầy vô cùng là kiệt xuất. Và sau 10 năm học tập và ở với người thầy của mình thì thầy Vishnudevananda đi qua phương Tây với lời dặn là hãy đi, ở phương Tây họ đang chờ, chỉ với 10 đồng rupee trong tay thôi. Và thầy là người tiên phong cho cái việc giảng dạy về lối sống yoga với 5 điểm: thể dục đúng, hít thở đúng, thư giãn đúng, ăn uống đúng và tư duy tích cực và thiền định. Phương pháp tiếp cận của thầy tuy cổ điển nhưng lại thực tế, có điều chỉnh cho phù hợp với những nhu cầu và lối sống tân thời. Thầy cũng là tác giả của cuốn sách Yoga Toàn Thư được dịch ra rất nhiều thứ tiếng trên thế giới. Thầy đã làm việc không biết mệt mỏi trong suốt cả cuộc đời của mình để đem đến thông điệp cho cái thế giới này, đó là đoàn kết trong sự đa dạng và sức khỏe là vàng, bình an trong tâm trí là hạnh phúc. Yoga chỉ đường đến đó. Chúng ta vừa tìm hiểu về Sivananda Yoga và những cái điều mà được thực hành ở trong mỗi một buổi tập, trong mỗi một buổi học của Sivananda Yoga. Và trong những bài học tiếp theo, chúng ta sẽ được tìm hiểu kỹ từng điểm một trong 5 điểm này để chúng ta có cái hiểu biết cơ bản, cái hiểu biết nền tảng trên cái con đường thực hành yoga của mình nhé. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại. Om Namah Shivaya.